Hello mọi người, chào mừng quay trở lại cho mình là chuyên. Hôm nay mình sẽ chơi Watch Dogs nha anh em. Ok, thì mình vừa chơi được một ít để mình còn hiểu được cái gameplay của nó ấy. Ok, new game nói nha. Máy mình kiểu nó yếu ấy, loát nó hơi lâu anh. Với cả mình đang quay nữa lên loát nó càng lâu hơn. Mong anh em thông cảm, anh em cố đợi nha anh em. Loát đi, loát phải gọi mắc lâu. Trong lúc mình quay kiểu Watch Dogs ấy, mình không kiểu pause lại được nên mình phải xem hết đi, nên các bạn phải, mình không pause lại được nên các bạn phải xem hết đi, các bạn thông cảm. Ok, rồi thì chơi trò này nó lag lắm. Đây là nhân vật chính này, mình này. Tương lai là một cái hệ thống kiểu CTOS gì ấy, mình hack các kiểu, hacker chuyên nghiệp. Secrets and lies floating in a cloud of data. I just reach out and look from the sky, and it's ours. Một cái điện thoại của thằng nhân vật chính có thể là hack tất cả các kiểu luôn. How much we got? 100 grand in 30 seconds. God bless the kitchen. We are the modern day magicians, siphoning bank accounts out of thin air. Can you hear yourself? Với lỗi à? No. I think someone else is hacking in. Let's take a peek. Tao nghĩ là một thằng đang cũng hack vào quá một cái hệ thống này. Have faith in your mentor. Something triggered that alarm. Let's find it. Rồi disconnect rồi. I'm almost there. I'm shutting down now. Don't Disconnect touch rồi. a thing. What the hell is that? We need to abort. We are not done. Help me. Dang it, it's over. I'm disconnected. Rồi disconnect luôn. Maurice. Yeah? You're on. One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlot job. You're assigned Aiden Pierce. Pick him out. If the family... Đây nhân vật chính này, có vợ con các kiểu, nhưng mà cái đứa con gái này thì chết tai nạn do cái thằng này gây ra, với cả nó được thuê bởi thằng nào đấy mình không biết. Đâu phải do máy mình nó lag đâu, đây là người ta làm lag anh em ạ, không phải do mình máy lag đâu, người ta làm như thật, làm lag như thật. Chứ mình vừa mới tải về mình cứ tưởng đây mình lag quá đang bị xóa đi. 11 tháng sau của Ubisoft.
Rồi, đi đây thằng Maureen gì đấy. Yeah. Who gave the order? Told you. Who gave the order? I spoke to them on the phone. They told me where to find you. It's all I know. Thằng nhân vật chính mình hỏi là đứa nào mà bắt mày phải làm từ đấy thì thằng này không biết. Nó chỉ biết là nó đặt ra nhưng mà mình không biết đấy tên là gì, đặt ở trên điện thoại nó không biết. Ba là đôi anh em ạ, hết đạn rồi. Này con Maurice won't talk to me, but I bet he talked to you. I need to keep moving. Yo, Maurice! Yo, what's shaking, motherfucker? Where the hell you been? What? He's talking to me. I leave you for 2 minutes. đây là bạn mình, bạn mình anh em. I told you to hold on to the Gốc châu Á, như kiểu tung của, với bọn tung của. Chicago police. If there's anybody in here, identify yourself. Police. Here. Definitely a vice Mình phải đi lượn trốn anh em. Here's the weapon. Gunshot. Sáng I got quá. another corpse. Another viceroy. Roger the poll now by Jorge Sanogo, who ended with an outstanding 15-7 record last season. We're watching every confrontation between two old rivals here today. This game couldn't be any closer. Lát camera, quên bỏ cái cửa. This series, but Sanogo's watching them like a hawk. That's a pitch, and it looks like it. Yeah, that's a foul ball. Roger's not falling for that one. Both men, of course, experts at the mind game. 2 on, 2 out, folks. Something's gonna get soon, and it could go either way. Sonoma pitches, that's a big hit! Đây là mình đang ở trong cái trận bóng, cái gì bóng đá, như bóng đá hay bóng gì đấy. Grab cái này, đấy G ném. Take the bait. Rồi lên nào anh em. No, keep your hands where I can see them. Bullshit, they didn't do nothing wrong. Get back now. Trận bóng đá bóng gì đấy. Bóng đá anh em. Ủa chứ. Kẹt rồi anh em. Kẹt rồi. Do it all stay here? I thought you wanted to keep the vigilante out of the news. Everything's connected to the CDO has been serious firewall. Right now, I need to get out of the station. Find me the nearest access point. In the next Đấy như room, cảnh sát vãi. or you'll need to find someone with security clearance. Security guard should have access. Đi khách. Hey, you Alan? Plan, right? Of course we do. Good, we need to get moving on it. We're not getting that. Let's see what we can play out with. Ok, sạc điện rồi. Rồi anh em. Ok.
got people filing onto the field. We're going in now and switching the west optic system back online. Mình đi máy để cho khác đi men. Ok. Where are you, Jordy? What? Gone. I'm allergic to cops. So's Maurice. But don't worry, I left you a present. Friend of a friend deals in pre-owned cars. Got a real beauty waiting for you in the garage across the street. Take it or leave it. I don't care. Gotta go. At a playoff game? That's terrible. No way. The field goes out everywhere. Right now. Just saw a bunch of cops fly by out there. Run sao nhỉ? Nhìn này. Nó lắc này. Cái tờ. Nhí. Để anh em phải trốn thoát khỏi cái chỗ. Trốn thoát khỏi. Nó bộ cảnh sát đây. Nó khỏi cái chỗ bọn sẽ đang truy tìm mình ấy. Khu trốn sát đấy. Rồi. Rồi đi ở chỗ khác á. Rồi còn lên xe mình phóng. Rồi về. Rồi bản đồ. Như khu này cho an toàn. Mình sắp đến rồi. Vâng. Ok. Vào lại xem nghe. Gì cái đông cảnh sát thế. Lại chặn đường ạ. Đấy có con đứa đi vẫn trên đường. Thì lái xe tệ quá. Lái xe khó thật đấy. Lag rồi. Chúa chặn nhiều đường ấy nhỉ. Rồi. Lái xe quá là tệ. Anh em chắc thoát được rồi. Đây dùng chắc chắn cái bản đồ kia anh em. Shit. Yes. Yes baby. Ooh. Just need to break through. How? Push Marty's hard. We're just not gonna work on this guy. So get inside his head. Đây là rồi anh ạ. You don't think eating him up. I'll give him a couple of days. Cua. And then I'll start reaching out. Đây là con, cái đứa con mà bị chết đây anh ạ. Đây, rồi à. I trust our info in finding Maurice was correct. We gained access to the CTO's backdoor while the police were being distracted by you. Since we both win in this, we'll share what we have. That backdoor allows you some access to the CTO's network. After working on something bigger, give me time. Thế luôn. Cái tập 1 đầu tiên của mình nó phải tốn bao thời gian mở đầu. Kinh à. Gì đây? Mở.
Ê, ủa cái này rất ngon mà. Mình quên không ấy rồi. Nó ngon. Vậy là cái xe của mình vào xe nó sẽ kêu píp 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 này. Mình hack, mình nâng cấp cái skill đấy, mình hack được cái ô tô. Nhiệm vụ auto sleep, nhiệm vụ quá đơn giản. Nhiệm vụ quá đơn giản. Đi đâu hả cha? Ở đâu cũng được. Con không muốn đi đâu cũng được. Con muốn đi đến Pony. Được rồi. Được rồi, con là chủ. Chúng ta sẽ đi đến Pony. Đây là thử nhớ lại cái đoạn cả gia đình lái xe ấy. Xong rồi bị mấy con này bỏ nó bắn vào lốp xe. Ám sát ấy. Bắn thử lốp xe. Đấy, xe là đứa con gái chết. 6 tuổi chết. I'm sick of remembering it that way. It's never a dream of her tiny face pressing the window when she knows I was coming over. Or that little wobbly dance she did. It's always the same nightmare. Đừng ra. Making up my mind on Ui things. dồi, no. Looking for me in the city's No. full of distractions. No. They can't hide from me. No. Sao lại quay cảnh hai chúng nó hôn nhau chứ? Tôi ở đây làm gì ấy? What? Xin cho motel room. Bỏ tìm hack I'll have luôn. to thank CTOS one day. Hack It's a ATM. breach of their facial Đây phải là recognition ATM. software, and I've got access to everyone's personal Rồi. details. Đi tìm cái gì nhỉ? Đi tìm mấy bọn mà cướp ấy, bằng cướp bằng cái gì đây? Hack cái gì đây? Không thấy đâu nhỉ? You guys have control. À đây. I'm not gonna let him hurt anyone today. Simple trace of his call, and he's mine. Lấy xe máy. Đi chơi. Alright. He's here somewhere. Ok. Just move carefully. Don't get spotted. Let the profiler do the work. À, biết bóc à? Getting kind of close, aren't you? Hay phết. Hey! Rồi là nhiệm vụ đây anh em. No. Alright. He's close. Yeah. There he is. His target must be close. Let's see how this plays out. What? Damn, he spotted me. What the? My cat Mình nhấp got xuống me taken down over threatened attempts. nó phát hiện ra mình anh Now em he ạ. wait to attack another day. Wow. I gotta be more careful next time. Shit. That guy's the one haciendo.
Watch where you're going. Nikki, hey, I know, the party's Ê, vợ mình ơi. It's almost over. Where are you? I'm on my way. You make me crazy. Jackson's really looking forward to it. Get over here. We miss Không you. biết bóc đi máy. You too. I'll be there. Chẳng hay. Sorry, Nick, I need to take this. I'll see you soon. Good. You got out. Look, if you need some wheels, give me a call. I'll let you. Ôi dẻo. You'd rather register yourself in Ủa a thì car. lạc quá. À. No. And you, if you Ê, need tưởng cái gì? Just money. How's Maurice doing? Oh, he's all Oh, no. No. dumping place. I Shit. need him alive, Jordy. Yeah, alive. Đau vãi. Whatever. Goes against Này your vẫn better nature. đứng dậy được. I'd pop him and be done, but hey, you pay me right, I'll keep him alive as long as you want. I do work for a paycheck. What do you mean? See. Mình đi lấy thẻ ATM xong cả đống tiền. Làm sao dịa bao giác. Yes. I'm the best driver. Oh. Yes. Woo. No. Vậy thì nếu các bạn thích video này, đừng nút like, share và subscribe cho mình nha. Bye.